Mến chào tất cả quý vị và các bạn. Trong cái bài kỳ này tôi sẽ giới thiệu đến các bạn thêm một cái phương pháp học tập mới. Và cái phương pháp này nó đặc biệt ở chỗ là nó có thể giúp các bạn học giỏi rất là nhiều thứ. Giỏi đến mức thành thạo, thậm chí là rất xuất sắc trong rất nhiều thứ. Và trong nhiều thứ đó sẽ có những thứ giống như là học giỏi tiếng Anh, học giỏi lập trình, học giỏi các nghề nghiệp, học giỏi việc thuyết trình, vân vân và vân vân ha. Và cái chữ vân vân này là cái chữ mà tôi nói thiệt nha, có nghĩa là cái phương pháp này áp dụng được với rất nhiều thứ học hành khác nhau. Ok, nghe hấp dẫn ha. Bây giờ chúng ta sẽ vào bài ngay các bạn nha. Rồi, hello bà con cô bác. Chào mừng tất cả quý vị và các bạn đã quay trở lại với cái phần chính của cái bài ngày hôm nay. Một cái phương pháp học tập có thể giúp cho các bạn thành thạo và xuất sắc một cái môn học nào đó. Quá hấp dẫn luôn chứ còn gì nữa ha. Thì cái phương pháp mà tôi truyền tải đến các bạn trong cái bài này sẽ là cái phương pháp hoàn toàn dựa trên ví dụ thật, người thật, việc thật, kinh nghiệm thật. Đó, tức là các bạn sẽ tiếp xúc với ngập trời ví dụ luôn. Và thông qua cái ví dụ đó, tôi áp vào cái phương pháp này để các bạn xem một phát là hiểu ngay luôn cái cách vận hành của phương pháp đó. Thì như vậy là quá tuyệt vời, đúng không? Quá tuyệt vời luôn chứ gì nữa. Thì bây giờ tôi sẽ minh họa một cái ví dụ trước về cái việc học lập trình. Cái đó tôi minh họa trước. Sau cái ví dụ về học lập trình thì tôi sẽ minh họa cái việc áp dụng cái phương pháp này vào việc học tiếng Anh, vào việc học nghề, vào việc thuyết trình. Nói chung là đủ thứ hàm bà lằng hết nha. Nếu mà các bạn xem một cách kỹ càng, một cách ngon cơm, chăm chú thì cỡ nào các bạn cũng áp dụng được cái kiến thức của cái bài này. Ok, bây giờ tôi sẽ minh họa trước một cái ví dụ đầu tiên. Đó là cái ví dụ về việc học lập trình. Như các bạn có thể thấy ở trên màn hình là một cái app, đúng không? Một cái app căn bản. Giả sử bạn mới học thôi, các bạn sẽ có một cái nhiệm vụ là làm sao làm. Sau khi học lý thuyết, sau khi nghe giảng ABC gì đó, các bạn phải code được một cái app như ở trên màn hình. Thực ra cái app này dễ lắm, nhưng với người mới thì cũng hơi khó đó. Thì bây giờ nè, mình phân tích cái app coi thử ha. Cái app này có những cái thành phần gì? Ở trên bên hơi trái trái là cái menu, đúng không? Kế bên là cái ô search, ô tìm kiếm. Tiếp theo nữa xuống dưới là cái tiêu đề, đúng không? Rồi xuống dưới nữa là một cái video được đính kèm vào cái app. Đó là các thành phần. Thì bây giờ giả sử chúng ta học theo cái cách thông thường, chúng ta chia ngày ra để học á, thì chúng ta sẽ học kiểu này đi. Ngày số 1 bạn sẽ học và sau đó làm cái menu, đúng không? Sau đó qua ngày số 2, cái nội dung của ngày số 2 bạn sẽ được học cái ô tìm kiếm, cách mình code cái ô tìm kiếm, đúng không? Qua ngày thứ 3 bạn sẽ bắt đầu làm cái tiêu đề. Qua ngày thứ 4 bạn sẽ bắt đầu làm tiếp cái việc đính kèm video vào trong cái app này ha. Bạn chia ra rất rõ ràng, mỗi ngày một chút ha. Đương nhiên là nôm na thôi các bạn, nôm na thôi nha. Chứ mà còn đi sâu rồi nó còn có những cái khung, những cái này nọ rồi thôi, bố cục này nọ, nhưng mà thôi kệ đi, nôm na thôi. Thì các bạn thấy cái phương pháp này học quen không? Rất nhiều người trong các bạn học theo kiểu này, chia ra mỗi ngày học một chút, đúng không? Hoặc thậm chí có nhiều người gộp vô một ngày học 4 cái luôn. Nhưng mà căn bản các bạn sẽ làm từng cái, sau đó các bạn làm tiếp cái tiếp theo, đúng không? Quen không? Nếu mà quen bắt tay cái coi. Nhiều người sẽ bắt tay với nhau lắm, tại vì đây là cách học phổ biến mà. Nhưng mà tôi hỏi các bạn, cái tỷ lệ học theo kiểu này có thành công hay không? Chưa chắc. Nếu không muốn nói cái kiểu học này là một trong những kiểu học rất dễ gây ra thất bại. Bây giờ các bạn nhìn lại 4 cái ngày mà tôi minh họa trên màn hình đi. Điều gì đảm bảo các bạn tới ngày thứ 3 các bạn còn nhớ cái việc mà làm sao để code cái menu của ngày số 1? Rất có thể tới ngày thứ 3 bạn quên sạch luôn cái kiến thức của ngày số 1. Rất phổ biến nha. Và tôi đã thấy trong thực tế rất nhiều rồi. Nhiều ông tới ngày thứ 4 học cái việc mà đính kèm cái video vào cái app á, làm rất ngon, nhưng quên sạch hết kiến thức của ngày thứ nhất và ngày thứ 2. Tự nhiên quên bà nó luôn không biết code cái ô tìm kiếm làm sao. Thì như vậy chết. Ủa học chi mà cuối cùng qua cái sau quên cái trước. Đó là sự thất bại. Và học kiểu đó khó mà giỏi được lắm. Học kiểu đó làm sao mà thành thạo và làm sao mà xuất sắc được. Phải thay đổi các bạn, phải thay đổi nha. Thì bây giờ sẽ là cái phần tôi chỉ cho các bạn cái phương pháp của cái bài ngày hôm nay. Cái phương pháp sẽ giúp các bạn không bao giờ để cho cái việc học sau quên trước như thế này xảy ra. Các bạn ráng nhớ cái quy trình này nha. Ví dụ bây giờ, ngày thứ nhất bạn sẽ được học về cách làm cái menu, đúng không? Và sau khi học xong, bạn thực hành cái gì? Bạn thực hành cách làm cái menu luôn. Ok, quá tốt. Chúc mừng, vỗ tay ha.
Đó là ngày thứ nhất. Bây giờ qua tới ngày thứ hai. Ngày thứ hai bạn được học lý thuyết, bạn được hướng dẫn cách để làm cái ô tìm kiếm. Đúng không? Ok, coi như bạn đã học xong cách làm. Bây giờ bạn thực hành. Bạn thực hành sao? Bạn chỉ thực hành code cái ô tìm kiếm đúng không? Sai bét. Bạn phải code lại từ đầu cho tôi. Code lại từ đầu. Có nghĩa là code lại cái menu đã học ngày thứ nhất và code tiếp cái phần ô tìm kiếm của ngày hôm nay. Và cứ thế tiếp tục ngày thứ ba, học thì học mới. Nhưng tới khi thực hành thì phải làm lại từ đầu. Phải làm lại cái phần menu của ngày thứ nhất và làm lại cái phần ô tìm kiếm của ngày thứ hai. Sau đó mới thực hành cái phần tiêu đề của ngày thứ ba. Và cái đó chính là cái công thức thành công. Học thì vẫn học mới, nhưng khi thực hành thì luôn thực hành lại cái cũ. Luôn thực hành lại những cái đã học. Và những cái cũ làm đi làm lại, làm tới làm lui. Làm tới mức thành thạo, làm tới mức xuất sắc. Thì không giỏi sao được, không thành thạo sao được, không đỉnh sao được. Đó là công thức thành công đó các bạn, tôi nói thiệt. Đó là công thức thành công đó. Thì cái điểm mấu chốt ở đây là làm lại từ đầu. Mỗi một ngày bạn học cái mới, bạn vẫn làm lại từ đầu những cái cũ trong cái tổng thể của cái hệ thống học đó. Thì bạn sẽ bá đạo. Bạn sẽ thành thạo và giỏi đến mức xuất sắc. Tôi chắc chắn điều đó luôn. Một cái môn học gì đó các bạn cứ chia ra từng bước, bước 1, bước 2, bước 3, bước 4, bước 5 gì đó. Ngày 1 học bước 1 đúng không? Qua ngày thứ hai học tới bước 2 nhưng vẫn phải làm lại từ đầu bước 1 rồi làm tiếp tới bước 2. Không bao giờ các bạn quên những kiến thức cũ. Và thậm chí hàng ngày bạn lặp lại điều đó. Bạn càng lúc càng giỏi cái bước 1. Cái bước 1 nó thấm vô người của các bạn á. Và những lần sau bạn làm bước 1 rất dễ. Thì hỏi sao không thành thạo, hỏi sao không xuất sắc, đúng không? Và nếu tôi giả sử với ví dụ này, tới ngày thứ 5 đi, khi mà bạn đã biết cách để bạn code cả cái app rồi, nhưng bạn vẫn cảm thấy mình làm chưa có nhanh lắm, chưa có thạo lắm, thì bạn hoàn toàn có thể dành ra thêm 2 ngày nữa để xây dựng cái app đó lại từ đầu. Thì tôi đảm bảo các bạn, khi các bạn làm nó lại từ đầu và các bạn xây dựng một thứ từ A đến Z tự tay các bạn, và các bạn làm nó nhiều lần á, thì các bạn không giỏi cái gì tôi cũng chịu, tôi nói thiệt luôn á nha. Tôi đảm bảo các bạn sẽ ở một cái level cực kỳ khác biệt so với bạn bè xung quanh. Chắc cú luôn, không có nói nhiều. Thiệt. Rồi, hello các bạn. Bây giờ thì chúng ta sẽ tới với cái phần thị phạm về học tiếng Anh bằng cái phương pháp này ha. Và tôi sẽ thị phạm trước ở cái kỹ năng đọc đi ha. Dễ lắm. Khi mà các bạn xem hết cái phần thị phạm của tôi sẽ đảm bảo với các bạn là các bạn thấy nó không có cái nghĩa lý gì hết. Nó quá dễ. Và đặc biệt là các bạn sẽ thấy được cái tương lai học tiếng Anh của mình bằng cái việc chúng ta nắm giữ rất là chắc chắn những cái kiến thức mà chúng ta đã học nha. Thì bây giờ chúng ta làm sao đây? Ở cái kỹ năng đọc thì các bạn rất đơn giản thôi. Tùy vào trình độ của các bạn đi kiếm những cái tài liệu nào đó để đọc. Ai mà giỏi thiệt giỏi thì có thể lấy báo ra đọc. Hoặc là với bản thân tôi thì tôi cũng hay giới thiệu đến các đứa em của tôi một cái nơi để mà lấy bài tập, phải gọi là miễn phí và rất tuyệt vời. Đó là cái trang của Đại học Victoria ha, của Canada. Rồi các bạn vô giùm tôi cái trang w5n.co/vic. Vic là Victoria, cái tên cái trường đại học đó ha. Vô để lấy tài liệu ha. Rất là nhiều trình độ các bạn. Đây là upper beginner nè, tức là trên cái mức cơ bản chút xíu, trên cái mức nhập môn chút xíu. Còn cái này là dưới trung cấp xíu nè, trung cấp, trên trung cấp và advanced là cái mức độ nâng cao. Thì tùy theo khả năng của mỗi người thì muốn lấy bài gì lấy ha. Do ở đây đối tượng khán giả xem bài này phải gọi là trải dài rất nhiều trình độ, đúng không? Nên thôi, tôi sẽ lấy một cái bài ở một cái trình độ tương đối thấp để ai xem cũng hiểu. Cái người mới bắt đầu xem cũng hiểu và cái người ở trình độ cao xem cũng hiểu luôn ha. Rồi thì tôi bấm xuôi bấm ngược bấm dọc gì đó thì tôi kiếm được cái bài này. Cái bài tên là Tomatoes ha, Tomatoes. Thì cái reading ở trên cái trang này nó có một cái hay là nó có luôn cái phần listening ha. Thì để cho dễ á, thì tôi khuyến khích các bạn copy cái này đưa vô Word hay là vô một cái note nào đó để chúng ta dễ thực hành đọc hơn ha. Cái bài này á, là cái bài mà tôi lụm từ bên đây qua này các bạn. Các bạn cứ bấm vô từng cái đề mục phù hợp với trình độ của các bạn. Đó thì nó ra rất nhiều cái nội dung để các bạn có thể học nha. Grammar, reading, listening, vocabulary, puzzles, đó, rất nhiều. Đó, rồi bấm vô nó ra này thôi. Thì bây giờ tôi copy này, đó, và tôi sẽ mở Word ra ha. Rồi ở đây tôi copy sẵn rồi để đỡ mất thời gian của các bạn thôi. Thì bây giờ chúng ta phân chia theo cái trình độ của mình. Ví dụ bạn quá mới, bạn chưa có nhiều kinh nghiệm gì đó, thì các bạn cứ một tuần các bạn đọc một bài cũng được. Mình chia cái lịch ra đó, bước 1, bước 2, bước 3, bước 4 đó, đúng không? Mình chia ra
Ví dụ tôi đi, giờ tôi tưởng tượng, tôi dở quá, tôi không có kinh nghiệm khỉ gì hết. Nên cái bài này tôi sẽ mất khoảng 1 tuần để đọc. Thì bây giờ tương đối là 1 ngày tôi đọc 2 câu. Vậy thì bây giờ tôi sẽ ghi là ngày 1. 2 câu, 1 câu, 2 câu. Rồi xuống đây ngày 2. Rồi xuống ngày 3. Ngày đọc 2 câu thôi. Nếu trường hợp chúng ta chưa có thực sự thuần thục tiếng Anh. Còn nếu mà ai mà trình độ ok thì 1 ngày các bạn đọc đoạn này cũng được. Nói chung ý tôi muốn nói là chúng ta phân ra cái lịch của mỗi ngày, làm sao đó phù hợp với trình độ của mình về cái cường độ và về cái thời gian. Vậy là được nha. Rồi bây giờ thời gian không có cho phép nhiều nên tôi phân ra ngày thứ 3 thôi ha. Còn các bạn thì ngày thứ 4, ngày thứ 5, ngày thứ 6, ngày thứ 7 tùy các bạn. Thì bây giờ nguyên tắc học là vậy. Bây giờ reading đúng không? Mỗi ngày đọc 2 câu thì đọc sao cho hiểu thôi. Nếu không hiểu thì tra Google, tra từ điển. Các bạn mới học có thể tra từ điển tiếng Việt cũng được. Bạn nào học lâu năm rồi có thể tra từ điển Anh để tập suy nghĩ như một người nước ngoài. Tùy theo trình độ thôi. Chứ mình không thể nào bắt những bạn mới bắt đầu mà phải sử dụng từ điển Anh được. Tại vì vốn từ của các bạn nó quá yếu, làm sao mà sử dụng từ điển Anh được, đúng không? Nên cái này là linh hoạt ha. Thì bây giờ nè, tomatoes là gì? Là trái cà chua đó. Này là nhiều trái cà chua, những trái cà chua đúng không? Rồi, the tomato is from South America. South America. Giả sử các bạn không biết chữ South America này thì lên Google dịch, search vậy thôi thì nó ra gì? Thì đó là Nam Mỹ chẳng hạn ha. Đó, các bạn cứ dịch trực tiếp lên đây. Rồi tiếp. The tomato came to Europe. Europe. Giả sử came to, mình không biết dịch thì mình biết là came to có nghĩa là đến. Đó. Này quá quen rồi các bạn ơi. Tôi biết nhiều người biết cái này lắm nhưng mà tôi vẫn làm lại một cách căn bản để cho ai cũng hiểu á nha. Còn cái này là gì? Là châu Âu chứ gì nữa. Đó, people did not eat it là người ta không ăn nó. Vậy thì ngày 1 đọc xong cái này hiểu là the tomato, cà chua đến từ Nam Mỹ đúng không? Khi cà chua đến châu Âu người ta không ăn nó. Vậy thôi. Ngày 1 xong rồi đúng không? Xóa đề, xóa cái nghĩa đi. Cái phần màu bổi đen á có thể để, nhưng mà cái phần mà cái nghĩa xóa đề. Rồi qua ngày thứ 2 đúng không? Doctors said it would make them sick. Make them sick. Thì cái này có thể tra trên Google thì nó sẽ ra làm cho họ bị bệnh ha. Những người bác sĩ nói nó sẽ làm họ bệnh. Nó là gì? Đang nói chủ đề gì? Nó là cà chua chứ gì? Đó, đúng không? Làm ai đó bệnh, ví dụ vậy. Làm họ bệnh. So là gì? Vì vậy, cái này lên Google sợ là có hết nha. Vì tiết kiệm thời gian, tôi không thể nào mà tôi copy cái này rồi tôi đưa lên Google, tôi pass qua. Cũng vậy, mắc công. So là vì vậy. Người ta judge people là con người, mọi người, người ta just grew là gì? Là trồng mà thì quá khứ đó. Người ta chỉ trồng, just là chỉ trồng tomatoes vì they look nice, chúng trông đẹp. They look nice. Bảo đảm các bạn dứt vô Google thì nó sẽ ra thôi. Rồi, vậy thì bây giờ ngày 2 mình đọc 2 câu mà, quá nhanh chứ gì nữa. Những bác sĩ nói rằng nó sẽ làm họ bệnh. Nó là quỷ tomato. Vì vậy, người ta trồng cà chua bởi vì chúng, đây ở đây có nghĩa là họ nhưng cũng có nghĩa là chúng ha. Chúng trông đẹp. Sau khi đọc xong và hiểu được nghĩa đúng không? Xóa. Bây giờ chúng ta phải giải cái lời nguyền là rất có thể qua ngày thứ 2 bạn quên bà nó luôn, những cái từ, những cái cấu trúc của cái bài trước. Thì chúng ta phải làm gì đây? Làm lại từ đầu. Đang ở ngày thứ 2 nha. Sau khi mà hiểu cái này rồi, bây giờ làm lại từ đầu cho tôi. Bắt đầu lại từ đầu. Đọc lại cái phần trước để đảm bảo mình hiểu cái mà ngày hôm qua mình đã đọc. Mình phải có tính kế thừa là như vậy. Bây giờ the tomato is from South America. Cái này là gì? Là Nam Mỹ. Đúng không? Nam Mỹ. Nếu mà không nhớ, lật từ điển ra, dịch lại cho nó nhớ. Nhưng mà yên tâm, là mới ngày hôm qua, tới này thế nào cũng nhớ. Để lâu quá mới không nhớ thôi. Vậy thì cà chua đến từ Nam Mỹ. When the tomato came to là gì? Là đến. Khi cà chua đến châu Âu, people did not eat it. Người ta không ăn nó. Vậy thì mình ôn lại ngày thứ nhất là mình đã nhớ nó thêm một lần nữa rồi. Rồi bắt đầu mình ôn lại ngày thứ 2 ngay trong ngày thứ 2 luôn. Có 2 câu à, trời ơi. Không tốn nhiêu của các bạn hết á. Tiếp nè. Doctors said it would make them sick.
Những bác sĩ nói rằng nó sẽ làm họ bệnh nha. So people just grew tomatoes because. So là gì? Vì vậy mọi người chỉ trồng cà chua bởi vì chúng nhìn nó đẹp ha. They look nice. Nè, chữ look nice này cái nghĩa của nó là trông đẹp. Đó, vậy thôi đó. Vậy là ở ngày thứ hai mình vừa học được cái này, cái mới, nhưng cũng vừa học được cái cũ, ôn lại được cái cũ để qua ngày thứ ba bạn cũng làm tương tự như vậy. Thì bảo đảm qua tới ngày thứ ba mà bạn làm lại từ đầu như thế thì xin lỗi các bạn, ngày 1 nó đã trở nên quá dễ dàng. Các bạn mất vài giây để đọc hết cái phần 1 này, không mất thời gian. Và cái phần 2 nó cũng ghim trong đầu của các bạn. Tại vì bạn ôn liên tục. Thì khi mà các bạn đọc hết cái bài này rồi, tôi đảm bảo các bạn, tất cả những từ vựng này sẽ trong đầu các bạn hết. Cực kỳ ngon cơm luôn nha. Đó là cái phương pháp để đọc nha. Rất là dễ, không có gì khó hết. Còn nghe thì như thế nào các bạn? Nghe cũng như vậy. Các bạn lấy đại một cái file nào đó, ngắn thôi. Có thể cái file đó chỉ cần dài 70 giây thôi. Để làm gì? Để mỗi ngày các bạn nghe 10 giây. Ngày thứ nhất các bạn nghe 10 giây đầu. Ngày thứ hai các bạn nghe 10 giây tiếp theo, nhưng phải nghe lại 10 giây đầu tiên. Đó. Và cứ thế ngày thứ ba. Vậy thôi. Đúng không? Nghe mỗi ngày, nghe cho nát 10 giây thôi. Ai mà giỏi thì có thể nghe 1 phút cũng được, 2 phút cũng được. Còn tôi đang nói cái trường hợp giả sử các bạn không sẵn sàng để học quá khó, nghe 10 giây thôi cũng được. Đó. Thì ngày hôm sau nghe lại từ đầu ngày hôm trước nhưng cộng thêm 10 giây. Ngày hôm sau nữa nghe lại từ đầu của những ngày hôm trước cộng thêm 10 giây. Thì các bạn tưởng tượng đi, tới ngày thứ 7 là 10 giây đầu tiên các bạn đã nghe tới 7 lần. Đó, nghe tới 7 lần cái 10 giây đầu tiên. Thì ít nhất cái 10 giây đầu tiên của các bạn nghe rất là thuần thục. Và 10 giây đầu tiên nếu nghe thuần thục thì nó bổ trợ, nó làm cho 10 giây tiếp theo, 10 giây tiếp theo nữa nghe thoải mái hơn. Vì thực ra trong quá trình mà chúng ta luyện nghe tiếng Anh đó, chúng ta sẽ cảm nhận được dần dần sự quen thuộc với những cái âm và những ngữ điệu đó. Và càng ngày các bạn sẽ càng nghe thành thạo, thuần thục hơn. Và cái này các bạn phải làm nha. Các bạn phải làm thử đi. Theo nó tầm 1 tháng. Tôi đảm bảo cái lỗ tai của các bạn sẽ rất khác. Nói cũng như vậy. Các bạn có thể mua những cuốn sách dạy speaking, dạy nói. Hoặc là lên YouTube học về những cái cách nói chuyện bằng tiếng Anh. Nhưng nói ít thôi. Cái bài nói của các bạn chia ra làm 5 phần, 7 phần gì cũng được. Mỗi một lần các bạn luyện một phần nhỏ thôi. Đó. Vậy thôi. Và ngày hôm sau luyện qua phần mới nhưng vẫn tập lại cái phần cũ. Làm lại từ đầu là lụm thôi. Viết cũng như thế. Nguyên tắc là như vậy các bạn. Thì các bạn thấy mỗi lần chúng ta học mất rất ít thời gian. Giống như cái bài Tomatoes này. Cái bài này á, tôi nói thiệt các bạn á, nếu mà các bạn nhanh nhạy làm riết quen á, mất 5 phút à. 5 phút không thể nào lấy một phần gì đó quá dữ dội của cuộc sống của các bạn được. Bài có mấy chữ nha, nhớ nha. Tôi hy vọng các bạn thấy được cái viễn cảnh mà các bạn giỏi tiếng Anh nếu mà áp dụng phương pháp này. Những cái từ vựng, những cái thứ khó khăn, khó nghe, nó sẽ ngấm vào trong các bạn. Nó giữ ở trong người các bạn. Và các bạn sẽ quen thuộc với những thứ đó. Và khi mà quen thuộc rồi thì chả có gì khó cả. Nha, cố gắng lên. Bây giờ mình qua tiếp ví dụ thị phạm tiếp theo ha. Rồi, bây giờ mình qua tới cái ví dụ tiếp theo các bạn ha. Học nghề sửa chữa đi ha. Và để chi tiết cụ thể thì mình ví dụ luôn về cái việc sửa chữa máy vi tính đi. Tôi quan sát cái này tôi thấy nhiều lắm các bạn. Đặc biệt là với những bạn mà đi học nghề tại chỗ đó. Các bạn đó đi tới những cái cửa hàng sửa chữa đó để xin học việc. Có thể là làm việc không công, có thể là nhận lương học việc. Chủ yếu là để được truyền nghề ha. Một cách học rất hay. Thì tôi quan sát tôi thấy rất nhiều người, đặc biệt là những người học chậm á, học trước quên sau á, thì thường xuyên mắc phải cái lỗi này. Cái lỗi đó là gì? Bây giờ thí dụ cái nội dung học ngày hôm nay là sửa cái ổ cứng của một cái laptop đi ha. Thì ok, bạn đó đã học lý thuyết xong rồi, đã được xem thị phạm rồi. Bây giờ bắt đầu bạn đó làm. Thì bây giờ bước 1, mấy ông nội này, ổng rã cái máy ra, tháo cái laptop ra, ok, làm tốt. Tại vì mới được thầy dạy cách rã laptop ra mà, nên còn nhớ bài. Bước số 2 là cái bước sửa cái ổ cứng, đúng không? Rồi, ok, ngày hôm nay học dạ, làm cũng được. Tới ngày mai ôn lại cái bài này á các bạn. Thì nhiều bạn á, chơi cái chiêu mà bỏ qua giai đoạn. Bữa nay học xong á, mấy ổng không thèm ráp cái máy lại. Để làm gì các bạn biết không? Để ngày mai á, mấy bạn đó vào và sửa luôn cái ổ cứng mà không cần rã cái máy ra trở lại. Tôi quan sát thấy và tôi đánh giá là thiệt sự luôn, và tôi đánh giá không sai nha. Với những tình huống thực tế, cái người nào mà đốt cháy giai đoạn kiểu như vậy học không phát triển được. Đảm bảo 1 tuần sau mấy bạn đó quên sạch luôn cái cách rã một cái máy ra và ráp cái máy lại. Thế thì lúc đó lại phải học lại từ đầu, lại phải hỏi sư phụ ơi, sư phụ chỉ em cái cách rã và ráp cái máy lại. Thì như vậy nó hại, nó hư vô cùng các bạn.
Và có một lần tôi đã từng nói, muốn học giỏi á, thì sau khi mà sửa xong cái ổ cứng á, làm ơn cuối giờ học tập ráp lại cái máy đi. Và ngày hôm sau tự mình rã cái máy ra từ đầu và tự mình sửa cái ổ cứng. Như vậy mới giỏi được. Và nếu ngày hôm sau nữa bắt đầu học sửa màn hình, đúng không? Thì sau khi học cái bài sửa màn hình á, thì cũng phải tự mình rã cái máy ra từ đầu, tự mình sửa cái ổ cứng, và sau đó mới tới sửa cái phần màn hình. Có nghĩa là những thứ đã học trước, ngày hôm nay phải kiếm chuyện để làm, phải lặp đi lặp lại nhiều lần. Và làm như thế đến một ngày rất gần, cái việc rã và ráp cái máy tính nó dễ ẹt à. Vì đơn giản ông làm nhiều hơn người ta, ông thực hành nhiều hơn người ta thì ông giỏi thôi. Cái việc sửa cái ổ cứng cũng rất đơn giản vì ngày nào ông cũng làm. Thì như vậy nó ra nghề nhanh lắm. Chứ mà mấy ông cứ lười á, mấy ông không thèm làm lại những cái cũ thì không thể phát triển được. Tôi nói thiệt. Bây giờ thuyết trình cũng như vậy các bạn. Ví dụ như là các bạn là nhân viên giới thiệu sản phẩm đi. Bạn có nhiệm vụ làm bài thuyết trình gần như là hàng tuần. Bạn phải làm tốt. Vì nếu bạn làm không tốt thì người ta không mua hàng hay là không sử dụng dịch vụ của công ty bạn thì bạn đói. Đơn giản dễ hiểu. Đúng không? Hoặc là mấy em sinh viên gần như là phải làm bài thuyết trình. Thì cái nhu cầu thuyết trình sao đó cho hay, cho hấp dẫn, cho tự tin, cho tự nhiên là cái nhu cầu rất dễ thấy. Thì bây giờ giả sử tôi để cái sườn của cái bài thuyết trình ở trên màn hình, các bạn có thể thấy chúng ta sẽ có 5 phần, đúng không? Phần đầu là mở bài, phần tiếp theo là thân bài 1, tức là cái ý số 1 của cái thân bài, rồi tới thân bài 2, rồi tới thân bài 3, rồi tới kết, đúng không? Thì bây giờ giả sử bạn có tầm 1 tuần để chuẩn bị cho cái bài này thì rất đơn giản thôi, mình cắt ra. Ngày số 1 bạn soạn nội dung và bạn luyện tập phần mở bài, dễ thôi. Qua tới ngày thứ 2 bạn soạn nội dung, phần thân bài, nhưng khi mà luyện tập hãy tập lại phần mở bài rồi mới tập tiếp phần thân bài. Qua tới ngày thứ 3 soạn nội dung phần thân bài 2, và tới khi thực hành luyện tập thì vẫn phải tập lại phần mở bài và tập lại phần thân bài 1 rồi mới tập cái phần mới soạn xong là thân bài 2. Thì tới cái ngày thứ 2 này tôi đảm bảo là các bạn đã rất là ngon lành cái phần mở bài rồi đó. Tại vì các bạn đã có 2-3 ngày để mà luyện tập nó rồi. Và các bạn mở bài ngon trớn lắm. Tại vì thực ra nhiệm vụ của các bạn là cần phải làm thật tốt cả bài thuyết trình mà, chứ đâu phải là riêng một phần nào đâu. Đúng không? Thì các bạn tưởng tượng tới ngày thứ 6 bạn làm theo cái phương pháp này thì mở bài và thân bài 1, thân bài 2, thân bài 3 là quá xuất sắc rồi nha. Và mình cứ tập lặp đi lặp lại cho tới khi nào mình có cảm giác mọi thứ bắt đầu siêu dễ, siêu nhuần nhuyễn là bạn đã quá giỏi rồi. Bạn bắt đầu khác biệt so với những người xung quanh. Thì tôi tin rằng đó là cái đích mà ai cũng muốn hướng tới. Và cái phương pháp cực kỳ đơn giản, làm lại từ đầu. Tới ngày hôm sau học cái mới vẫn làm lại từ đầu. Tới ngày hôm sau nữa học cái mới vẫn làm lại từ đầu. Thì các bạn tưởng tượng các bạn sẽ giỏi như thế nào nha. Đó là cái ý chính của cái bài ngày hôm nay trong một cái chương trình ngập tràn ví dụ. Và tôi hy vọng là những cái kinh nghiệm rất thật này có thể giúp ích được cho tất cả quý vị và các bạn trong cái việc phát triển bản thân mình, trong cái việc vươn lên, cố gắng lên ha. Rồi, như vậy là cái bài này thì tôi xin phép được dừng lại tại đây. Tôi cảm ơn tất cả quý vị và các bạn rất nhiều. Bây giờ thì chúng ta tạm chia tay nhau và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào tuần sau các bạn ha.